4 vai diễn phim cổ trang đỉnh cao của Đàm Tùng Vận. Bạn sẽ không bao giờ quên các vai diễn trong phim cổ trang của Đàm Tùng Vận đều độc đáo, từ tính cách hoạt bát sôi nổi của Nguyên Kim Hạ, đến sức mạnh dịu dàng của Lạc Thế Diệp Nữ, đến sự tận tâm kiên định của Kỳ Anh anh hùng, và vẻ duyên dáng gần gũi của Tiểu Giao. Cô ấy không phải là ngôi sao nổi lên chỉ sau một đêm, mà là người biết nâng tầm bản thân qua từng vai diễn để cho nhân vật tự nói lên tiếng lòng của mình. Thành thật mà nói, tôi đã do dự rất lâu trước khi viết về Đàm Tùng Vận, không phải vì tôi không có gì để nói, mà vì tôi có quá nhiều điều muốn nói và sợ lan man. Xem phim cổ trang của Đàm Tùng Vận cho thấy một điều khá thú vị, thật đáng kinh ngạc khi rất ít nhân vật của cô ấy hoàn toàn trùng khớp, cùng một khuôn mặt, nhưng ở một thời đại khác, một thân phận khác, đó là những con người hoàn toàn khác nhau. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nói về 5 vai diễn: Nguyên Kim Hạ, Lạc Thế Diệp Nữ, Kỳ Anh anh hùng và Tiểu Giao. Nguyên Kim Hạ, đỉnh cao của một nữ cảnh sát năng động. Khi bộ phim Dưới Quyền Lực được phát sóng năm 2019, nhiều khán giả đã bị cuốn hút bởi nhân vật Nguyên Kim Hạ, một nữ cảnh sát cấp thấp đến từ Lục Môn, tham lam, lắm mồm và ám ảnh bởi tiền bạc. Câu nói thường trực "tôi chết đói" khiến cô trở thành hình mẫu điển hình của một cô gái tomboy đường phố. Nhưng điều khiến nhân vật này trở nên đáng chú ý là cô ấy không chỉ tinh nghịch khi theo dõi tội phạm, ánh mắt của cô sắc bén như dao khi khám nghiệm tử thi và điều tra vụ án. Sự điềm tĩnh và kinh nghiệm của cô khiến bạn quên mất rằng cô ấy là một cô gái. Trong tiểu thuyết, nhân vật Nguyên Kim Hạ được miêu tả là độc đoán, thẳng thắn và chân thành, sở hữu cả sự năng động của một cô gái trẻ và sự điềm tĩnh của một nữ cảnh sát. Đạo diễn Đàm Tùng Vận đã thể hiện hoàn hảo sự tương phản này, vừa gây khó chịu vừa giữ được sự điềm tĩnh một cách thuyết phục khi cần thiết. Thể hiện được lòng tham mà không khiến người xem khó ưa là một kỹ năng riêng biệt. Nỗi ám ảnh về tiền bạc của Nguyên Kim Hạ hiện rõ trên khuôn mặt, nhưng đôi mắt nàng lại trong sáng và ngây thơ, không hề có chút mưu mô xảo quyệt nào. Đó chính là tài năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận. Lão Thạch Diệp Nữ, một vẻ đẹp nội tâm bị đánh giá thấp. Vai diễn Lão Thạch Diệp Nữ trong Sao Kiếm và Gấm Sao đã gây ra nhiều tranh cãi hơn cả vai diễn Nguyên Kim Hạ. Một số bình luận trên mạng cho rằng nàng không thể hiện được khí chất của một mẫu hệ, trong khi những người khác lại nói nàng quá yếu đuối. Tuy nhiên, sau khi xem lại nhiều lần, tôi thực sự cảm thấy Lão Thạch Diệp Nữ là vai diễn vẻ đẹp nội tâm nhất mà Đàm Tùng Vận từng đóng. Sinh ra là con gái của một thiếp, nàng kết hôn với một gia đình quý tộc. Trong môi trường mà sự phân biệt giữa con chính thống và con ngoài giá thú rất rõ rệt, chiến lược sinh tồn của nàng không phải là đối đầu trực diện, mà là dùng sự dịu dàng để vượt qua sức mạnh. Nàng tự khẳng định mình thông qua nghề thiêu thùa và bảo vệ bản thân bằng trí tuệ. Một số người nói rằng nàng không đủ quyết đoán, không phải là một nữ chính. Nhưng trong lịch sử thực tế, có bao nhiêu phụ nữ thực sự bất khả chiến bại, giữ vững nhịp sống của riêng mình giữa những khó khăn đã là một chiến thắng rồi. Lời chỉ trích cho rằng việc Đàm Tùng Vận đóng vai một cô gái 14 tuổi khi đã 30 tuổi là giả vờ trẻ trung, dường như không áp dụng cho cô ấy. Khuôn mặt cô ấy toát lên vẻ đẹp trẻ trung tự nhiên, không phải diễn xuất. Ji Nha Hinh, một con đường khác cho phụ nữ trong lịch sử cổ đại. Trong bộ phim Sao gia tộc thấm thuộc sao, Ji Nha Hinh vào vai tiểu thư của xưởng nhuộm hoa hóa ở Nghi Châu thời nhà Đường. Sở hữu công thức nhuộm bí truyền, cô vẫn giữ được phẩm giá và sự kiên định trước lòng tham của kẻ thù ngoại quốc. Cuối cùng đã truyền bá kỹ thuật nhuộm vải thục ra nước ngoài và được nhà Đường bổ nhiệm làm sứ thần dệt nhuộm. Một số người chỉ trích Ji Nha Hinh quá giống với Nguyên Kim Hạ. Cả hai đều thông minh, hoạt bát, kiên cường, cạnh tranh và giỏi giang trong nghề nghiệp. Cả hai đều thuộc hình mẫu người phụ nữ quyến rũ và mạnh mẽ. Tuy nhiên, sau khi xem xong bộ phim, tôi cảm thấy là tạo hình này không giống thần thoại chút nào, không có váy voan thướt tha, không có mũ đội đầu đính đá quý, mà thay vào đó là một chiếc áo choàng vàng đơn giản, một chiếc túi nhỏ và một búi tóc mang đậm phong cách phim võ thuật TVB cổ điển. Nhưng rồi tôi nghĩ, Tiểu Giao là một cô gái loài người lang thang trong thế giới võ thuật, chứ không phải một tiên nữ sáng trần. Tạo hình này thực sự phù hợp với bộ phim cổ trang thực tế, dựa vào sự ấm áp của con người hơn là hiệu ứng đặc biệt. Thành thật mà nói, sau nhiều năm bão hòa trong thể loại phim truyền hình thần thoại, khán giả đã cảm thấy nhàm chán. Bước đột phá đầu tiên của Đàm Tùng Vận vào diễn xuất không dựa trên vẻ đẹp siêu phàm mà là sự duyên dáng gần gũi. Điều này khá thông minh, vẫn còn phải xem liệu khán giả có chấp nhận điều đó sau khi phim phát sóng hay không. Liệu diễn xuất trong phim cổ trang của Đàm Tùng Vận có phải là giới hạn tài năng của cô ấy? Câu trả lời của tôi là cô ấy không phải kiểu diễn viên lập tức nổi bật, mà là kiểu diễn viên tiến bộ hơn qua từng vai diễn, đạt đến những đỉnh cao mới với mỗi màn trình diễn. Vai diễn Nguyên Kim Hạ khiến khán giả nhớ đến sự hoạt bát của cô, vai Lạc Thế Di Nhậm thể hiện sự kiên cường, vai Cửu Anh giữ mở rộng tầm nhìn, và vai Tiểu Giao mở ra những hướng đi mới cho cô. Cô ấy không dựa vào những vai diễn người đẹp điên cuồng để nổi tiếng, cũng không dựa vào những vai diễn đen tối và trả thù để làm hài lòng khán giả.
Cô ấy luôn kiên định theo đuổi con đường đơn giản nhưng khó khăn nhất để cho nhân vật tự nói lên tiếng lòng của mình. Con đường này chậm nhưng chắc chắn, tôi tin rằng sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận sẽ còn mang đến nhiều bất ngờ hơn nữa.